nhớ dùng cái trong nhà gì cái đó năng trạng hôm nay giờ lúc y liền đâu lúc tỉ xa xong ốp hành ngọc bé cũng giờ bỏ đi va sợi dây the Mountain City News số sự lúc nào cũngจะเป็นเช่น lawn the Hmong Plaza Design Open House คนน้อยจะรู้ว่าพงยืนยอดเขาสิงมินนิโซตาเนาะนู่นน้อยจะสิริเอาสิงพอแล้วก็ตกเขียดจอรู้ว่าเพียแต่เราไม่ตกเขียดจอได้แม่บอกเนี่ยเราลุ่ม Hmong Plaza ยอดเราว่าพงยืนเดียวเราบ้าโตจงดีจ้าเลยคนเจ้าเราจะตกเขียดเราจะไปสิงเจ้าเดียวถอดเราบ้าโตเลยนั่นเลยจะไปสิงมงเสด็จเขาสาเดียวนี่ยมสีดีจ้านี่ยมว่าจะป้อเจ้าจอเลยจ้านี่ยมว่าเตะเก่งเตะก็ต้องจะหมู่จอเลยจ้าเราขอให้จอเลยตัวเขียดเราไปจอเนี่ยจะสีเสด็จกูจะเป็นคำใช้ขอเก๋ว่าสิงพอครับสิริตัวเขียดเราไปตาต่อการในกูจะจอเนี่ยยังไม่ใช่ไทยยังเฮยนิวยอร์กเขียดมันจีโดไปจอเนี่ยจะสีให้จอรู้ว่าพงยืให้จอรู้มงปลาซานอกที่จะจงจากกูสัตย์ทอกันเนี่ยว่าตัวจงใช้เนี่ยที่จะป้องกันจังที่จะจงนี่จ้า Welcome everyone. We'll get started here. My name is Brett Husong. I'm a landscape architect with the City of St. Paul Parks and Recreation, and I am the project manager on the wonderful Minnesota-China Friendship Garden Society, and we're here today to talk about the Hmong Plaza. นึกใส่เงาจงโดนนี่เชื่อเลยก็จงเชื่อโดนนี่เชื่อของตัวตรงนู้นหนอนู้นเป็นBrett Husongกินนึกใส่เงาจงโดนนี่เชื่อเลยสิถ้าจะจงในคอน Minnesota Parks Recreation ดูคอน Friendship Garden นู้นหนอโอ้จบ Thank you for joining us. I want to acknowledge our partners with the city. That's the Minnesota-China Friendship Garden Society. And I'd like to call out one of the founders, Linda Mealy Lohman. And I'd also like to call on Chen Zhou, who is the vice president. Thank you both. You've been instrumental in helping us with this partnership and working through the first phase of the project. Okay. Cái ở tôi cái cuộc sống cái có lo đâu hai cái đó này cái giờ lên đó thế Chen Zhou họ cho rồi này cái này bộ tiền ông cái trong này tiền cái họ từ ở lại cái Minnesota Friendship Garden ở cho rồi này. Thank you both. Ở cho rồi này à. And next, I'd like to bring up the council member, Nelsie Yang. She has also been very helpful in with the outreach, promoting this wonderful project, and she can come up and say a few words. Council member. Cái cuộc sống cái Nelsie ya từ council member là hai ấp lo luôn nữ ba bé tới công ty đó bé ba bé ở cái project nó ở cho rồi nữa. Thank you. Well, first off, I would like to bring up Jay Lohr, my legislative aide, to come and join me too. This is Jay Lohr, my legislative aide in the office, and many of you will see her. She is somebody who has always been at the front lines of our community and doing really meaningful work, and she just recently joined my office from the governor's office, so we are so lucky to have her. Nhớ trong đây chị cú giờ Nelsie ya cú giờ từ City Council member nhớ đầu sai East Side St. Paul này nó Hmong Village họ nhỏ thia bây giờ Minnesota China Friendship Garden họ nhỏ thia thì ổn định nó cú sa hay ở chỗ đầu bây giờ trong cho nó cho trong từ cho họ nhỏ họ lúc tới chế nó cho chỉ nhỏ họ nó thia đầu cho này thì just gì nhỏ tới bắt tới chế trong xe chấp là hay tiền nó ní sẽ được họ tổ cộng với vì cho họ nó với họ thọ tới hay tiền ở lúc Hmong Plaza nhớ cho bây giờ Minnesota China Friendship Garden như họ trong này chả nữa thì nó với họ có khu sẽ đượcตัวเคลียร์ไปให้เตียเลยจะเกิดสาตรงแต่ได้ตัวว่าไปเขาเต้นจะรูปน้องพลาสนี่เขาตรงนี้จ่าที่มั่วได้ชีเลยเขาเนี่ยได้ชีเขาเลยสักไปหลงเกี่ยลูกชีเขาเนาะยอดชีเขาไปก็คือเลยจะได้เคลียร์ไปกับไปเขาเราว่าเจ้าว่าตัวเขามองพลาสเนาะชีก็เจ้าจะได้เขาลูกเชียแต่ย่อยเขาว่าเลยเขามั่วกี่ตรงเชียตัวเทียSo I am the council member in the east side of St. Paul here in St. Paul Ward 6. It's such an honor to be able to be here to join you all for the unveiling of our Hmong Plaza design and really to do meaningful community engagement, to get feedback from everybody about what they love about the design, what they want to see change so that we can truly make it a project that is for and with the people and really centers what everyone is hoping to see at the Hmong Plaza. There are so many people for us to thank today. I first off want to thank Director Andy Rodriguez.
He's the director of St. Paul Parks and Rec. I want to thank the amazing staff who has been leading this work and working with the community since day one. Especially want to say thanks to Brett Husong for leading so many meetings and being the person who is at the front lines working with our committee members since the very start. I want to give a special thank you to the amazing people who brought us to where we are today, not only in the Minnesota China French Garden as a whole, but also with the design work of the Hmong Plaza. So that includes the many committee members and advisory board members who have been at the front lines of this, the community who really made a demand for projects like this to come to St. Paul, to have a place where they can come together, be one with their family, their community, have meaningful spaces that reflect their hopes, their dreams, their values, and also use it as a way to educate other people about their own culture, their own values in their own community too. I also want to say a special thank you to the architects who really put together the beautiful design and really incorporated all the amazing feedback that they got from the public wide and far, because I want you to know that it isn't actually just folks locally here who gave input. We also heard from people out of state, people who are excited about this project, and all of that, all of those ideas were crafted and put together into a single design, which is really, really important work that architects do in everything that they work on. And so we're so grateful to have them, and they are local artists here in our community too, and to have them be a part of this project is even more meaningful. This project has truly come a long way, and the work is far from done, but I know that we have the right people in the room, the right people in our boards and committees to be able to bring this to the finish line. There are many leaders who were a part of this too. So in addition to all the folks that I mentioned earlier, we also had many amazing elected officials who championed this. Some of them are not in office anymore, but continue to be invested in this work and to follow up on it, along with many other committees and boards, just like the Met Council too. And so I want to, in addition to that, say thank you to them for championing this work too. As you all know, Phelan Lake remains a prize of the East Side, and with the addition of the pavilion, the Hmong Heritage Wall, the Western Archway, all the Artstone installations, the site dedications throughout the years, it's apparent that Phelan Lake has, it hasn't just become a community treasure, but it's also a gathering place that has the power to harness intercultural communities and identities. Very rarely do we get to see very rarely do we get to be a part of discourse or see ourselves as part of the decision making. What I feel is so powerful about this project is that the community has been at the center of it all and has been decision makers in this work. When the inclusion of our cultural identities in public places and spaces begin to help us find value in our heritage instead of feeling ashamed of them, and when our narratives begin to shift so that we might become the authors, the artists, and architects of our own stories, we're not only rewriting history, we're taking back history and finding alternative ways to live our most authentic lives. And the Hmong Plaza joins a list of select memorials, statues, pillars, and more across the country that honors the history of marginalized communities who have been surviving war, surviving genocide, experienced diaspora, erasure, and more. It recognizes the friendships formed from having lived in tandem with other communities rather than focusing on the distinction of differences. And most importantly, it launches a unique healing experience that celebrates survival and how far we've come together as a community. What I am so excited about is that no matter how long it is from now, whether it's 50 years, 100 years, 500 years, this plaza will continue to be here as a place for people to come together, as a place for our young to remember the stories of the people who came before them, and also be a grounding for them to continue being the best versions of themselves and build upon the many accomplishments that we have today. Right now is such a special moment, and there are so many people who gather together to make it happen. So today is a celebration of the Hmong Plaza, but it is also a celebration of you. It is a celebration of community. And there is nothing more powerful than the actions of people coming together to make something amazing come into fruition. And so
today is a day for all of you to really rejoice in that. And so I want to say congratulations, and I can't wait for the work ahead. We still have a lot to do, so let's go out there and win it. Thanks, everyone. I would just like to take a moment to share briefly about what I said in Hmong. And I one day now go help you the loop project na loop Hmong Plaza ni yo iya kong wa chising do be chilling to do be haining Hmong to chua haining yo I kha chau wa be shire ha tua shi dao la wa they do event the watching tin to be yo kha chau wa yo lo na le to cha la le ha yo hai tia be Hmong yo linh ti tia ya tia le sa ke cha be Hmong lo ni yo I kha chau wa le ha pi tao te yang de ke to hai tia bây giờ lưu giờ đã chỉ bây tới giờ mong chờ đua là giờ đã chỉ thiệt xong giờ khó và xuất sinh hình cho bây giờ nên cho trong hình giờ cho là chỉ tàu lưu Hmong Plaza non cho lưu Minnesota China Friendship Garden này chỉ cứ sai hay ở cho đó nên sau đó từ bị lưu xuống để bây giờ bây giờ nhiệt cho xí sẽ đây một giờ kiến chơi một giờ họ từ là xã hội nhà họ luôn trong nạp thừa lời thế bỏ hai tiền lợi dân nên chỉnh kinh lắmคนเราจะยังเขาว่าไปเฉลี่ยหันเฉยจะรู้ว่าHmong Plazaนอที่ยอไปมั่วยังบีมั่วนี่ชลินสตูไปจริงมั่วนั่นเต้าอย่าอยู่ละจงที่ดีเขาว่าเต้ากับจีเต้าคิดรู้Hmong Plazaนอแต่สิกูยิ่งจริงเต้าให้เดียไปอย่าว่าเต้าไอ้เท่ากับเฉลี่ยยิ่งมีกงเตโอเคสิจะจงเราชิดเฉยก็ไปหายิ่งเต้าคนเราโอเคว่าจงเต้าอ่ะ Thank you so much. I'll hand it back to Brett and Elizabeth. Thank you, Council Member. That is very well said. This has been a long process that is a combination of a lot of different cultures, of a lot of different community members, and a lot of dedication by our Design Advisory Committee. Cái sao ở chỗ đó bây giờ council member nào xí các trò là hay có cho lừa đó bây giờ thì chỉ cho hai sự ở chỗ đó nên sợ rồi thế rồi hai mà biến mỗi cái chống từ là sẽ cũng tệ ok thì bây giờ tôi ô tô có họp hết nó có cho tôi mua. So my role as project manager, I want to update the community on what we have done, what has been our design process, and what are our next steps, and I'll try to explain some of the design to you specifically. Cái nhớ từ cụ hai đó này sau cụ cho hội cụ the project manager cụ mà biết mình chỉ đó này cái bề sinh đó này cái này chỉ biết cái này bao thì sẽ biết cái design process trong này cái biết được tôi cho đâu nó. One thing to point out that we talk about during our meetings, Parks and Recreations does have a systems plan vision, and this is looking at all aspects of our system, including the community itself, regulatory, such as DNR and watershed. We're also looking at our funding, operations, and maintenance. So there are a lot of factors that go into designing and building a project like this. Cái có thể có biết rồi mà rồi qua mà những muốn đầu ya rồi hay để biết chủ strategy công ty là ok biết được tôi cho nó nó biết được tôi có project để nó cái chỉ thà rồi này tại cái nhiều chuyện thà nó có funding sư thì nó có regulatory đâu có DNR đâu rồi này có công mày rồi này tại là hai lý cái nữa biết chủ chủ thế cái có biết rồi mình chỉ đâu này. And the decision-making process does start with the city of St. Paul, but we had to rely on the community. And we developed a design advisory committee, and that is made up of Ward 1 and 6, Hmong 18 clan representative, the Minnesota China Friendship Garden board themselves, Payne Phelan Planning District, arts and design professionals knowledgeable in the Hmong community, and also Youth and Parks and Recreation Commission. Cái có thể biết tôi là mà rồi qua mà mỗi trong từ chủ strategy công biết tôi ô tô có project để nó giờ giờ tới đây bỏ ra cái slide cái cũng mà biết mình chỉ đâu nên xứ thì chỉ trong qua mà giờอยู่sát cho mà cái sự tôi công ty đó ward E to ward đầu bây giờ Hmong có gì sinh thế đó có biết cái Minnesota China Friendship Garden Society một bây giờ representatives đó có DAC thế cái St. Paul Youth Commission Parks and Recreation cái nhưng một cái chỗ từ nên trong qua tôi công ty trong lại tới giờ cái chỉ show ô tô có project để nó đâu. And as part of the Design Advisory Committee, we formed a smaller subcommittee that helped with the design specifically. So these are a lot of the design professionals. These are Hmong and Chinese artists. And we have a list of those, including a Hmong 18 clan representative that was on that decision-making body.
จะถ้าจะก็ซื้อเราจงไรแต่เป็นมัวอีก design advisory เพราะว่าก็ subcommittee ปีสาลิกันหนึ่งจงไรแต่ตัวกงเตโอเคยาก็ปอกนี่ปอกโตcái giờ bây giờ tôi chuẩn bị thế bây giờ tôi chuẩn bị cái này bỏ đâu chỉ thả ra cái cái sinh đâu cái mong sự thì chỉ đâu chuẩn bị số tới cái này mong rồi cái ở cái những nhà cái artist là ok cái bây giờ tôi chuẩn bị đâu này bỏ thế này sai tôi này mà tự. So this is an image showing the location of the garden if you are not familiar with it. It is located on the northwest side of Phelan around the channel. It's on the north side of the channel. And this is an image of the phasing. So we are in phase 2. It's everything that is shown in red. Phase 1 was completed. That is shown in black, which is the pavilion and the western gateway. Giờ thì nên sai tôi đại đô nói cái cũng mới rồi giờ tới này chỉ bảo thì chỉ có là một bữa rồi bây giờ cái từ cái nhỏ bé trong này từ nhỏ rồi bà đến là cóแต่ฉันเลยตัวว่าตัว face อีตรงเลยก็ pavilion ตาเลยเกี่ยวกับก็ใช้ดูขอเลี้ยตรงจะการจะเลี้ยเกี่ยวกับก็ยังก็ face ที่ออแต่ฉันไปแต่ถาจอ So the project was first identified in 2017 as part of the master plan, and that is the point of the Friendship Garden and incorporating the Hmong Plaza into the master plan. Phase 1 was completed in 2018 to 2021. And now we are moving on to phase 2, which includes the community engagement and design of the Hmong Plaza and other phase 2 features. We will be moving into construction of the Hmong Plaza only later this spring. 佢一定啲保障你可適合特別就向安排個下嘅佢個要用你特別個得的數，比如弄到我嗰度個 master plan 中個 Hmong Plaza 中你係向安排個下你嘅你睇就中你係度我嘅多的，佢向ไป到向安排個要向安排能夠一比個 phase 一中係個就到你ใช้到的，แล้ว我到個 pavilion 得啦。cái ta xin nó có share ta xin nó cái trong này thì phải hướng up hàng của ở trong up hàng của bé giờ có face thì ở bé thả ra trong bé dùng đua có Hmong Plaza design thế bé có community engagement cái trong này thì bé cái bé sinh bé tôi shit thả ra trong này có plan bé dùng ở trên đây. We have 3 funding sources. They're located one here. One is the Arts and Cultural Heritage Fund. This funding will help to design all of phase 2, including the Hmong Plaza. And then we have state bonding that will pay for the construction of the Hmong Plaza only. There is also some private funding that is being held by the Minnesota-China Friendship Garden Society for other phase 2 features. 伊特别大只嘅嘢即叫上嚟，就冇俾靠上嚟俾靠共同上嚟把嘢即做個 project 嗱 OK，嗰啲依個 Arts and Cultural Heritage Fund 嘅嗰個嘢上嚟個人上嚟，就冇嘅注意啦，把俾我冇個合片嗱我個 project 嗱，嗰啲我叫上嚟睇就個 state bonding 嘅嗰個嘢上嚟，但係嘢即係上嚟，但係路冇補到俾嘅嗰個嘢把俾上嚟我哋路 building 都話。把我路車路幫到，亦嗰啲俾有個 Minnesota China Friendship Garden 嘅嗰個種嘅另外山度有個把乜嘢即係嗱把到俾嘅嗰個冇才到嘅 private fund. And one deadline that should be identified is the legacy funding expires in June of 2023. So that is for the design components of the Hmong Plaza and phase 2. cái có thể của xã hội này mà lúc đầu live lúc trong áp hành này của bé cái có trong có legacy funding expires thàจะcóชื่อก็อย่าตายcái cóอย่าแต่xã hội cái đó này. This next image shows a bird's eye view of the Minnesota-China Friendship Garden, the extent or limits. What is highlighted here is showing all of the phase 2 features and their location. The donor wall, the Hmong Plaza, chess table, the mountain stream, a moon gate, moon bridge, and moon viewing platform. cái này đó là cái này bỏ cái trong này từ mỗi lần sai có bé họ học biết từ bé yêu ôn đến đây xíu cái này bỏ trong lúc donor wall do cho lúc Hmong Plaza cho lúc chess table cái trong có mountain stream do từ cho trong này hay từ moon bridge cái này bỏ trong từ có moon gate cái có moon viewing platform này có nên mà sai. So while we're only designing these phase 2 features, the Hmong Plaza will be constructed later this year. Here are some images of the future features
and we'll look at more of these later in the presentation. Kita shina ma kha te pe o ta shina ma khana ji kha ha phe se ke jong le te pe jo ta cha se te shi tho ya chai sha min ji jong le chai spring le yo pi o lu Hmong Plaza ke kha te ko mo ro ne shai se ke jo ya te ya te pe jo sa cha te pe yo ta cha den te she le yo jin ji. So the Design Advisory Committee was very instrumental in developing the design. We were listening to the community, as Councilmember Yang said, and these are the items that came out of it. The first one is the Hmong Plaza should be located inside of the garden itself to promote friendship. We looked at other areas outside, but ultimately we placed it within the garden itself. Yo ne pa tho pe shin ji jong la da pe kyo ya pe sing pe to shi ta she pe ye yo ji li kya she po mo ji da pe sa kho pe sa mo po pe sa cha jong kho a pe mo cha ka te ke pe de zi she de pe yo mo Hmong Plaza cha ke jong la de lu pavilion jong li nya ke de lu garden kho ka te ta cha jong la pe ke mo de pe ke shuo sha shi kong te o pong ye da pe de jong la de pe sha a pe kha chen zi ya a de shi da pe de zi she de pe yo mo lu Hmong Plaza cha ke de lu garden da ke shuo de. A second priority is that it should be open. The plaza should be open layout for multi-use and overflow space. So this is an image showing the multi-use on different access points of the plaza. E kho te pe tha cha te kho te pe sa te chu se mo jong le te chen king no pe sa ka jong le te tho pe o lu Hmong Plaza ka mo khyo jo ka da ka mo khyo ya te pe sha shi to jong le te kyo sa kong lo oi kho van lo wa chi la ka da te mo khyo pe sha ke ka ka ya ka chen king te pe tha cha te pe sa cha ne pe kho pia na. And another aspect is utilizing landform and terracing to reflect rice paddies. Here's a terrace. And also elephant foot patterns that you can see that are forming the retaining wall that creates the space itself of the plaza. Ke kho te chu sing no pe te pe sa cha te pe tho pe mo ka ji na ma jong le te ka pe sa ka kho a jong ka da te chi ta le ka lo jong le te ka ya te ka pa ku mo ro ne sha jong ka terrace jong le tho pe jo o te jong kem o kem hong ple le ka ke ne pa to te ka mo jong le te mo pe ka nya no pe chu sing no pe kem mo jong le ka elephant foot li tun su pa ka te ne ka ki jong ke pe mo cha ke ka ne pa te pe po te yin ya ro pe ken ne mong. And finally, to promote the friendship, the priority of balancing intimacy and harmony of a Chinese garden. Since this is located within the Friendship Garden, there are other design principles that we are trying to balance during the process. E kho te pe chu sing de chen king no pe ma dok kho jong la te pe o lu Hmong Plaza nya ke ne jong la te the Friendship Garden de ke shon de ke kho ka ye kho te pe sa te chen king ke pe chu sa cha jong la te ke a jong le ka pe te sha ri shi kong te to le ka ro Hmong Friendship Garden te kho Chinese Garden de jong le ka okay. One last thing to identify is this is the existing conditions looking through the gateway. The open grass lawn space is the location of the proposed Hmong Plaza. Okay. Ke kho te dai do ne ka ke jong le ma ta shi ne ya te ni mo cha pe ma jong le da ke ta shi na ke ni pa te jong le mo kha da te shi ya te ni sha pe ka ke mo kha nya min ji ke pe sa ta pe yo shi kha a ne ka jong le ya te pe yo shi kha a ne ka te wo ro Hmong Plaza da. And this is the reveal of the Hmong Plaza itself. One thing I do want to point out is the subcommittee and the Design Advisory Committee contemplated many features that are significant to the Hmong community, including the Hmong pounder, the grinder, the headdress, the house, the phoenix and the butterfly. But what rose to the top was the instrument, the kang, and the necklace itself. Kia te ni sha de do da shna ka ne ka pe jong le te pe sa wa ti shi sa ha ro ne ma ping sa chen do ya kong she jong le a chi chen ke te chi sing le pe ke ne mong te shi pe chi chu te si shi de ka jong le ma pe ke chi yin nan do te shi pe mo chao ke ta ta chi do ke ka chen king chap le ma ping sa chen jong le pe sa chen lu che mong jong le te lu jom ple lum bom bai jong le tu nong la tu so ya le ke chi yin do cho te shi pe te si shi de jong le te ka pe o ro a lu king te lu so nya hon da ke ka ya ka te pe te si shi do cho te pe side Hmong Plaza. If you look at the top image, looking at the plan view, it's got a large plaza that can
hold multiple events. It's a multi-use plaza, and it has a green lawn, grass, open space for overflow of larger events. cái giờ tới đi bỏ mà trong này đại đôi cái trong hàm như thả cho lúc plaza mà bên cả là mua được bé ở lúc plaza mà những lo hình trong này tới ở châu nên chúng giờ tới đi sao ở event sao ở chỉ cùng ở nó mà là trong này cả châu thế rồi giờ tới đi sao được palo cái này bỏ cái nhỏ cái bên mua họ ăn được cái trong này tới giờ nên chúng cha là nên sao ở chỉ là mua cho trong rộn gì là những mua chơi thế đâu cả châu chua tụi nên. The wall in the background has several functions. One that it functions to retain soil, and also it will hold a future Hmong migration story. This has not been designed yet, but what is shown are mountain features in the background with wavy top wall that resembles foothills, and then there are also mountains that these could either be made out of a stucco material or painted, or made out of a granite stone. Cái họ tại cũng một nên sao mà nên bỏ lúc pan ra mà ta xin nói trong này mà bé có sự xã có chuyện gì đó, dù lúc pan ra đó ở lúc kinh theo lúc xấu xí thì gì, đến đây mà bé trở thành chuyện chuyện gì thế sẽ bé ở xã khai trong nàyแต่sau bé lúc mong đan nên trong này từ lúc pan ra thì gì bé trở đầu xã thì bé sẽ một chuyện gì, thì gì nên bỏ mà trong này mà lúc pan ra thì bé work ở trong này tại trong này trong ta hạ trong này bé cái nên mong bé nhớ có từ, giờ có cái chuyện kinh rất sự sinh cái trong này từ lúc pan ra thì có thì gì, đến đây giờ thì lúc một chuyện gì là bé sự xã chỉ là bây giờ muốn gì thì gì,但是nói cái có cái lúc pan ra thì bây ta tự xã bây giờ. The center of the plaza will have an embroidery pattern, and surrounding that is the triangle pattern around the edge, which is typically found on Hmong embroidery. And so these are features that are supposed to allow Minnesota Hmong of all ages to understand that this is a Hmong Plaza, and they do feel welcome here. Vậy có chuyện kia mà rồi tại đó lúc plaza ya tại nếp bỏ sai mà bây giờ tôi chỉ xem mà thì giờ sẽ là bây giờ chỉ ở xí mà là bây giờ chỉ cả là tính đua sẽ thì giờ nếp bỏ trong này tại mỗi tuần sư phát cái tới cái khó nhớ có tất cả cái trong này tại trong này mong ban đầu cái có chuyện kia mà trong này là chỉ cái lỗ tua trong này cái bé cái mình有点都点才多能对了trong này là tốt sao mà này bỏ thì cái kia này bé cái đó bé cái này mong là cái tốt sao sẽ là chỉ chỉ bỏ hay là mong chỉ bỏ từ là mong là cái tốt sao là yêu bỏ cái ban đầu cái là những bỏ thì những bé cái này mong bé lui cái mong plaza. And another feature to point out is the plaza itself is raised. You can see 2 or 3 stairs at the entry, and so this creates a hierarchy from the walkway itself, and it has more prominence as people are walking up onto the plaza. Ít còn gì tại của xã hội này mà giờ tới nếp bỏ thầu nên là sao cái đó là mong plaza mà bé mua trái nhiều xe mình chỉ cần cái li all là bé tồn tại có cái chuyện cái nó bé được có trong này thì cái còn tại mà cái tới một sao cái tới bỏ cái còn mong plaza cái giờ tới lúc plaza trong này kia. I'll point out a few dimensions. This view is, if you imagine looking 15 feet above down into the plaza. The necklace and pendant itself, this is 15 feet tall. The instrument is around 11, and the wall itself along the mountains is 8 feet 6 inches. Cái bé coi của chụp bé đó nên sẽ được có sai để đua mà trong linh gì mấy tí chỉ thấu cho mà trong này hay mà giờ cái sao cho lúc kinh mà tâm của e phi share giờ thả cho trong này hay từ lúc số mà giờ của chi phi share cái lúc phân trái những lý gì phi cái tại sao mà trong này sai để đua gì mấy tí chỉ thấu cho mà trong khai khai dimension đó này những nhiều lo hình. And here are a few materials. This is the existing Hmong heritage wall that is behind the pavilion itself. So this wall is made out of concrete with a stucco finish, and this is a granite where the future Hmong migration story could be carved out of. Cái giờ tên sai tại nói cái lúc pan ra tới nhớ bị tại nói mà rồi lấy xí rồi cái xí máu ua, rồi mất xí cái xí máu là mất bùa rồi hay tới lúc mất sao đâu mi cả mà cho lù rồi cái lúc mất xí cái stucco, đến đây giờ tên bỏ lại đôi cái rồi tới lấy xí cái granite xí, đến đây giờ tới bé sa show rồi hay cái mông rồi tới bé khó
sa show cái luôn gì là sa show trên gì cái bên mà sử dụng lại có đại đô để có chọc có grand để có một. The plaza surface will be made out of concrete. It could be a colored concrete with a pattern, a pattern in the center of it. This could be made out of stain, or it could be sandblast, but it'll have a finish that is identifiable and that'll last for the lifetime of the plaza itself. Nhân từ Hmong Plaza nhân từ rồi từ bộ họ mà bây giờ sử dụng mà bộ nó ok. Thế sử dụng sử dụng mà bộ sẽ lấy sử là bộ sai sẽ là有了也是，了sẽ là有种来可能是叫是嘛种来都是，你是边么子嘅，thế sử dụng来的被啥顶来多好啊嘅了，sẽ là啥sử dụng来的有么 sandblast， có cái種有假嘅嗰種搞路 plaza 冇大使命，那 ok。 The bottom images are showing the inspiration for the necklace, the pendant, and also the instrument. And so we are looking at using stainless steel, and these are showing a variety of colors. But this gives you an idea of what it might look like. I will say that during fabrication, items could change based upon the materials, the cost, and the ability to fabricate a necklace. Cái này đối với cũng mỗi này sai mà dùng lại hai tờ bê tàu tới bên chỉ ta có hợp phía bên sai được cái đối sẽ bên sai lúa sầu dùng lại cả thôi bây giờ lúa sầu nữa cái dùng lại hai mà tới rồi bảo á但是nó bên cho thả cho dùng lại hai tờ khó chỉ ý sự tới chỉ cho chỉ tôi do cái sự tại bên tới cái này tôi bên tới sẽ thả ya tới mỗi bảo lại cả tới rồi nên đây sẽ cái như thế đâu mà lại cả là mỗi bữa rồi bên sẽ bắt sầu sẽ bên ô tô lại cả cái trong hai được khó có tại bên tới chỉ ta có chỉ sẽ lúc cái lúa sầu dùng lại cả thế thả cho dùng lại ở lúc kinh tới bây giờ cái cho cái sĩ bây giờ chỉ tàu bây giờ chỉ tàu sai sử dụng lại thì chỉ sẽ bây giờ nhiều sĩ lý cả thì sĩ cái sĩ thì rồi bây giờ sĩ thì sĩ ở lúc kinh cái mà dùng lại thì bây giờ sĩ lâu quá cái dùng lại thì cả mỗi ít sĩ dùng lại từ lúc Hmong Plaza cái ở lúc kinh cái bên sĩ lâu quá thì sĩ thì rồi những bảo nên thì bây giờ chỉ tàu bảo thì sĩ còn nói dùng lại cái gì bây giờ thả sinh chỉ nó sẽ. So we intend to build these as authentic as we can, the necklace and the instrument, but to reiterate that fabrication methods will be determined in the design and fabrication phase with the artist. Cái bây giờ sai cái này cái này bảo thì sẽ dùng để cả nên đây sẽ đi shipping cho chỉ tao bảo nó ok, là bây giờ tôi sẽ thả sự nhớ từ từ dùng lại từ artist từ cái những dạng từ dùng lại từ dùng để cái thằng từ bây mà bảo sẽ bây giờ sử luôn. This is a view of the Hmong Plaza. If you're standing just on the other side of the gateway, looking northwest towards the future plaza, what you'll see is the wall in the background surrounded by low flowering fruit trees. And you'll also notice the existing Hmong art stones. These are temporarily in a location. We will remove them for construction and put them back in the same order and same location. Yeah, này bỏ trong này cũng có đại đô rồi này sai sẽ lưu Hmong Plaza nhớ có từ cái trong này từ nhớ từ sa northwest entrance từ lúc ba đây nó ok. Yeah, từ này bỏ cái trong từ thầu này là cái này bỏ lúc Punjab trong này từ lúc Hmong Plaza lúc Punjab từ bên qua. Thế tại sao mà nhưng mà ở bên lúc bây giờ mong bên từ bên mà chọn từ ở đây chỉ thầu bên bị construction thầu bên bị dùng lại từ bên lối bị qua cái lối mà cái bây giờ giá thầu lối tại cái là mìnhจะcó lúc bây giờ làจะcó chọn được cái này giờ lúc Punjab thế nên bỏ từ bên giờ cho bên chọn đầu dùng lại từ cái mà ba mươi gì cái trong cô nhà từ lúc Punjab thế. Another thing to notice is the grass overflow space with the retaining wall shaped in the elephant's foot. And it's terraced with grass to resemble rice paddies. Cái chỗ này hay mà thế tất cả mà cái sạc cái bỏ thế mua nhỏ thế họ có chuyện cái con nhỏ thì có mà trong này thế bên mua lúc pan mình chỉ cần game mình chỉ là mua khu lúc chain and walk cái trong này thì giờ lò na là có cho na thế bóng tàu mù thế cái trong này hay mà có bỏ bên mua có terrace trong này cái trong chấm mong play thôi thế chấm play nữa thôi là one đó. This is another view. This is within the overflow space and the grass lawn, looking to the east towards the pavilion. You'll notice the pavilion is there's planting and it's screened in between the two, and you'll notice the raised stair to create that hierarchy between the path and the plaza.
cái con nói cái đại đô gì cái cũng muốn nói sai sự cái con nói đại đô trong này thì có nhắn được con nhỏ cái sai nữa có pavilion tới đi ship cái trong này thì nên bỏ lúc pavilion rồi thì nhớ được tại nó là cái con nói cho đó nên bỏ xíu cái sai nữa đây cái trong này bắt đầu có biết đó này cái những mua liền ở bên tụi đại để bên chúng cái cho cái nó khó plaza tới nó ok. In terms of phasing, we want to be upfront and say the priorities for the project are to build the plaza itself and the back wall in the first phase. If there's funding available, we would then construct the necklace and the instrument features. Bên hai xã hai nhà caro nên mà có trình kiến shop rồi trong này thì nhớ được có nhiệt sẽ là mua đồ bên mà giờ có tí ít ở cái plaza ở đây cho ở cái plaza ở con tay đó thế ở lúc pan ra giờ thì cái nhiệt sẽ số cái trong này hai mà tất cả cái bên mà ở ở lúc cái nào cái xã hai caro nên mà có trình kiến shop rồi có bên ở đâu có cho ở lúc plaza thế ở lúc pan ra ở đây sẽ cái nhiệt sẽ số lý cái tất cả cái trong này thì bên mà mua gì ở gì. One thing to point out is this has been a very highly thought through design and site plan. I want to point out the views. We've been very intentional about how people enter the garden itself. So we're looking at how the plant material used to frame the views to the plaza itself. Vậy của xã cái đó này mà bên xã cho tới bên công ty trong này thì chỉ có thể bên xã cho bên ô thì chỉ bên chỉ sẽ gần tới xã cho sẽ thì sẽ bên ở mỗi plaza cho có từ có ai có trong chat bên有时头trong này tin hình多了谁老了怕死了头都找保路 plaza 里cái có thể bên xã cho tới bên công ty thì老了trong này thì có ai nằm có trong có chơi trong chat rồi thì bên mỗi cái plaza cho. This image is showing potential layouts. So we talk about the flexibility. This rectangle in blue is showing 124 seats if the performance is happening facing the wall. If you have a larger wedding or another function, there are an additional 96 seats that could be put in the overflow space for a total of 220. So this was a very important priority by the community to have a larger flexible space. Thế này đôi hiện nay sai mà rồi lại có ý nhắn được cho bé xịt thôi bé xịt tôi xin chỉ tôi xin thảm mà lại được trình kiến rồi để có chơi đá có châu nên chống khi cái này bỏ cái này có plaza mà giờ để cho trong mà ý mua có châu tôi ít buồn nên có blow từ nên rồi ít buồn nên có blow lúc trong nào ok khi nhắn được palo là có nhỏ rồi lại thì có cái chữ châu thì có nhỏ ta biết thế sao thì có cả đá có châu thế có lo chắc có thế cái có cái món gì nên có thao gì cho cái gì cho trâu lúc trong gì là tô thế kia trong này ta trâu rồi ốp bên đây của tụi nên là rồi tô là nhỏ tô là có plaza này có thế nhỏ là ít sao là có nhỏ. While the preferred layout would be facing the wall, there is an alternate layout where a stage could be placed on the east side and everyone else could be facing and we'd switch the access east and west. Cái khó tới trong qua thì khó làm mà trong này hay chỉ có chỉ sự biết cho chỉ đầu tư chỉ sẽ có lên tới đi xưa thì bên một trò sáng nữa có trong này có cái有lúc pan ra cái này mà sai cái trong bạc cá đi xưa có chỉ ở lại sao thì chỉ trong cái tên số bên một bộ thế bên một bộ bên chỉ có đôi lúc stage nhỏ là sai east side cái tên số ya thì có chỉ thì ít chỉ ở lại là bên một bộ thế bên một lúc stage trong the east side là sai east side thế. And so the next steps, I want to discuss the process going forward. So we are at the public engagement. We've already gone through the design advisory committee engagement. After this, we will move into construction documents and bidding this spring. cho cái đó nụ nó mà rồi này từ lúc ý lý và thi xa cái bên tôi xin chỉ có public engagement from Hmong feature cái rồi này ta có bây giờ bây sinh tua bây giờ này gì có bây giờ tôi sẽ thả do đâu nụ nó châu lo mà rồi này đầu lúc cổ ý lý từ lúc cổ ó lý mà rồi này hay mà bây giờ ở cái design advisory rồi bây giờ tôi sẽ thả cho cái đó đầu bây giờ mua bây có gì nên đây là cái nên đây cái bây mà rồi này xin chỉ gì hay thả cho họ sẽ bây giờ chuyện nên đây thế. And while we're bidding the Hmong Plaza, we will advance the other phase 2 features that I'll show here shortly. Another item to remember is we have a funding deadline that we need to complete the design
of the Hmong Plaza and the Phase 2 features by June. Cái nên đây trong này hai đôi lúc có ở liền cho lúc ít liền mà tại sao mà trong này bây giờ tổ bây cái bên trong này tại bên chế cái nên trong này hai tại sẽ là tô sai sẽ là ô tô chỉ tấm nhiên một lý cha thì sẽ có thể của xã hai đó nên trên cái mình cái này xã cho tại lúc trong đi lúc trong áp hành của bên mình trong này hai mà có funding deadline trong này tại đó cái nên trong này tại sao ba nhiêu sẽ ba ôm đồ bên lúc Hmong Plaza bên một tháng nhiêu là trong này ba hai gọi là ba đồ cái bên lúc Plaza lúc trong thì và lúc trong nên của bên có trong này có sẽ ta là nó ok. Another item to point out is the Minnesota-China Friendship Garden Society is beginning a Building Bridges campaign this year. And so these are to support the other Phase 2 gardens, including the Hmong Plaza, including the Moon Bridge, Moon Gate that I'll go through here and show you some images shortly. Thế có thể của xã hội này mình chắc từ trong này từ bên Minnesota China Friendship Garden Society, ta sẽ nói là ta tổ có họp phía trong này có campaign, thà cho trong này có trong này từ cái bên cái mong tới số là bao nhiêu là công ty ok, cái có bên một thói nhiên gì bên một campaign nhiên gì cái tô cái bên ô tô tự cho, chỉ thà cho trong này lúc Hmong Plaza xưa là cái bên một ô tô có Moon Gate entrance đâu trong này từ Chinese Moon trong này tự cho từ là sao ô thế cái có cái đi xã cho sự bình thường. So a future phase that will be designed but not constructed is the mountain stream. This is just south of the pavilion with a bridge that water can flow underneath to the channel itself. Cái trong này tại thả cho trong này có chỉ tại là sao ô thế nhớ cái này lúc pavilion tại nhớ được là tí trong này tại là sao ô tôi cho thế là sao trong này tại ô tôi cho thì cái trong cái demo họ cá nên tôi cho này có trong này tại nó có thả cho sự sản xuất tí là chỉ tôi This is an image of a future chess table to the east of the pavilion. Cái này đôi trong này tại lúc chess table nhớ là sát east side là lúc pavilion. And this is an image of the future Moon Gate that is along the east entry of the site near the lake, and it is showing a framing view of the Moon Bridge. Cái con này có trong này tận đây tại bên sao ô thế trong này tại mua lúc pan ra là lúc có trong là mua sao lúc Moon Gate kia tại một số cái trong tại cái bỏ đồ từ cho thế cái đây là có cái nhóm là sát east là lúc ba đây nó ok. And this is an image of the Moon Bridge that's crossing the channel. Cái này đó là có cái trong này tại bên mua đồ này bỏ từ cho trong này từ Moon Bridge nhóm này ba đây là có. And finally, the image of the donor wall, and you'll see the Hmong Plaza in the background. The donor wall is on the west side near the gateway. Cái con này có phía tới bên mua đồ này sai cái trong này mà hiện nay bỏ bé cái bỏ đi bỏ luôn Hmong Plaza. Thì chỉ con này có thể bên sáu môn gì thì trong lúc pan ra mua chấm bên để cho trong này tự sinh ba như thế đó bên cái trong này là mua hulu donor wall cái con nhớ là sa west side để lúc Hmong Plaza nó ok. So the purpose of designing these other Phase 2 features is so we can have a cohesive garden that will relate to the Hmong Plaza. So we have a lot of the same materials and truly have that the consistency and promoting friendship. Tao tại bên chỗ thả cho trong này họ tại bên giờ hợp hiện đây sự cái này bố trong này mà cho tại bên ở sĩ cái xí mà ở tí nhà bên sau có lúc Hmong Plaza tới trong này có Chinese Fashion Garden cái trong này sĩ ở sĩ chỗ cái trong tí nhà thì có cái chuyện kinh trong này có tại bên thả có đây tại bên ở cho nó có Phase 2 nữa đây nó ok. So thank you everyone for your dedication. My contact information is up here. This is an exciting point for the project. This is a great milestone. Thank you for everyone's dedication and your time today, and I look forward to building this later this summer. Cái cuộc sống ở trong này sẽ cái này tôi thấy này chỉ là cái sự tôi xin chỉ tôi đã biết thả thế này chỉ sự sinh thế trong này hay tôi cũng thấy ba bên ở cái project đó giờ này support ở trong này tôi cũng có information tôi cũng có email nhớ số thế giờ thế này sao mỗi gì nu là mỗi cái nu là sao đó cũng thả thế gì có chuyện kiến chấp bây giờ mà ở trong này sẽ tôi cũng thấy ba bên tôi ở tôi có một cái hợp hiện cái trong này sự sinh được biết cái này mong nó. I'll be available to answer any questions after this too. We are going to move a lot of this information out to the shopping center, so feel free to reach out to any of us after this. Okay.
cái sinh chất ta nó sẽ cái trong cái thế này mua cho lúa là nên sao đặc thả là nên là đặc thả thôi thế bây sinh chất ta là bây giờ trời vụ bây lúc cứ bây trong này tiền cái bây giờ cái cái đua bây giờ cái mong sa nó chỉ thả thế mình gì. Thank you. Spring, so May through June, and the deadline where substantial completion needs to be completed at the end of June. Okay. Cái ta xin mà sao hai cái này mà lu ở lì lu bé lì mà ta xin bé ta tờ giải bé cái bé ở sẽ lên từ ý là từ lo Hmong Plaza cái nhóm de bé họ bé trong bé sinh nhật bé sao tới rồi có lu chỉ lì biểu bí cái họ trong này ta condo chỉ trực tao để lu trâu lì nào okay. Any other questions? She put more lununzi, put more link to more questions. If I could just follow up on that, the China Garden Society and the city are planning a big event in September, and we're hoping that the Hmong Plaza will be, we'll have a ceremony there, we'll have some performances there, so we're... No pressure. Just No pressure. Yeah, that's our dream. cái lên đây họ sáng giờ bắt đầu luôn gì cái trong này là hai mươi nhóm để họ trong này the Chinese Garden để mà trong này để lúc mới họ trong này event để là ô lưu chung đến đây nào ok cái nhóm để biết sinh nhật mà biết sao cái lúc Hmong Plaza cái biết ô cái ta ôn để họ event để lưu chung thì đấy trong này hai mươi chỉ bảo sẽ ta đấy cho họ bắt đầu luôn cái gì giờ để ô tô ôn để cái ta lưu chung thì có mấy những trong hành động biết trong xe. Right, could you talk again about the planning for the phase 2 portions of the other features? Yes, so the question was, can you talk more about the planning for the phase 2 features outside of the Hmong Plaza? Right. Cái khó tại cú sanu cái trong này hai tại nếu có chỉ trong này chỉ thả ra Hmong Plaza sau tới chỉ thôi nếu Hmong Plaza ta tất cả những cái xe này có hợp phía là trong này tại ní sản gì á chỉ ní chỉ sao ở trên gì thôi nếu Hmong Plaza ta chỉ có biết bắt đầu mình chỉ cho họ có bread. The priority is to complete the Hmong Plaza design and go into bidding. While we are bidding, we are going to advance a lot of those phase 2 features where you could consider it to construction document level, so we have an idea of the extents of the project, and then we can get a cost estimate. Có chuyện kiến ta nói tới có sự sinh mà trong này từ cái bé Hmong Plaza ta đây cho ok bé Hmong Plaza ta cho cái trong này bé mà sự sản xuất bé cái nhiệt diện tất cả sẽ bé chỉ cho sinh này cả thằng đấy cái trong này bé mà biết cái phase 2 trong này ta cho ở từ khâu ở cái bài này tới sẽ bé ở trên gì đấy thì có chuyện kiến mà bé Hmong Plaza ta cái tất cả sự sinh cái bé mà sản xuất sẽ tất cả bé sản xuất trên gì bé mà thả đấy bé mà sinh chỉ cho cái And to be more specific, I'll say that the design work will happen probably from February, and it will need to end in June with that deadline. Cái khó tại cú sản gì mình chỉ trong này có cái trong có phase 2 này bé thả cho mà trong này chỉ biết đâu lúc ở liền đến đây đâu lúc trâu liền ok, vậy bé có deadline nhưng lúc trâu liền đó, vậy cho cái sự cái trong này tại thằng bé ở lúc Hmong Plaza tại cái bé chỉ có thả mình chỉ cứ chỉ nhìn gì sẽ trong này tại ông đây lúc trâu liền có deadline có sẽ bé có chuyện gì là bé có chuyện thâu tới bé mà ship bao này có mua. And then when would be the intent to implement those? And is there still opportunity for ongoing input in the design of that next phase? Yeah, the question is, when would we implement those other phase 2 features, and is there an opportunity for community engagement? Cái khó tới cú sản nương mà trong này tại ổn định này hoặc có giờ tới này sao tới có hai việc họ bắt ta có sự hợp một cái trong này tới này có biết có phase 2 này có thể sẽ bắt đầu một sự rồi biết cái basic trong này tới多咗呢他rồiคือchỉ gì是呢把một có sự hành gì này có. There's currently no funding to complete, or I guess install, a lot of the phase 2, but we are currently designing, and we will go back to the design advisory committee. And then we anticipate another community engagement process to look at those other phase 2 designs. Ta xin mà hai nhà khám mà trong này bây giờ chỉ tàu mua nhà gì hả bây giờ tàu trong này bây giờ chỉ tàu mua cà phê này là có nhà trong này ba bây trong này ở cà phase 2 bây giờ chỉ tàu cho họ có thể gì bây giờ cứ chỉ trong này sẽ bây cho bây giờ trong này có design advisory board cái nên trong này mua cái gì là nó sẽ bây giờ cứ chỉ là cái trong này có ô tô nhân gì là sẽ giờ bây ở có Hmong Plaza ta sẽ bây bỏ mua cái nhà gì ở cà phase 2 là mua cái không có lần gì thế.
Yeah, Linda. You talked about on the Hmong Plaza, there's going to be some of the features, the necklace and the gang that will come later subject to funding. And so that funding is going to be coming from the community and hopefully some other sources. But do you have any estimate of what kind of dollar amounts we might be looking for to raise for those other features? That's a good question. So the question is, do we know how much it's going to cost for the future instrument and necklace features? Có thể của sai mà bắt ta quyến bỏ được các thả trong này thả cho lúc Hmong Plaza thứ lúc pan trả thế gì, giờ các thả cho mà có nhiệt xe trong này sẽ có bỏ để có tái nhiệt bật chơi có bên trong này tại bên cho tao alo kênh thế trong này từ lúc số Honda thế có bỏ sẽ có ta bật chơi nhiệt. And I would say, without completing a design, Linda, at this point, these are significant features that are done by professional artists. So these are something that's probably $100,000 to $200,000. Giờ các thả cho trong này tại alo kênh thế trong này lúc số sẽ mà trong này của hai mà cái này ôi những nhà trong này cái artist mà lấy chữ design on đây lấy chữ sư sáng đây thì ý giờ cho lấy ít bộ rồi ốp bộ phá. Would that be just the material, or is that the installation also? When you say 100,000 to The question is that just the materials or installation? And it is both. Cái sao thì cái hai cái mà ít bộ phá ốp bộ phá mà cho giờ họ trong này tại là ô sử dụng cái material sẽ là trong này tại tụi nên cho lần đó cái sự cái họ tế hai cái ý họ có nhiều ốc họ cái họ thà ra họ trong này có ít bộ phá ốp bộ phá mà ý giờ thì cái lời tổ ô cái thế cái là mỗi lúc kênh thế lúc sáu lần đó cái là lúc pan ra này có. So we hope that the Hmong community will really be interested in these features and want to get them built sooner rather than later. So I hope that the China Garden Society can work with the Hmong community to make that happen. Cái có chuyện cái mà trong lịch sử sao mà in sao thì tôi có biết cái biết xem biết cái này mong cái biết sinh tới biết thân các project thì nó ok cái biết sẽ ship ba trong ship công là trong này thì cái work fundraiser là chính nhất xe in sao thì chuyện cái nó biết cái biết trong này auto alo kênh thế trong này thì auto một lúc số cho cái Charlie Shai to cái này biết ship công tới đó có China Friendship Garden cái biết auto biết tới auto Charlie Shai to. All right. Thank you, everyone. Ở chỗ này à. Nó cũng thằng dân mong sinh hơn cũng từ chairman nhau từ hồ mong advisory committee chỉ biết lúc mong advisory committee nó ô tô lu China Friendship Garden Society Association chỉ có nó lu project nó China Friendship Garden chỉ lu project trong the lu city Saint Paul hay lu city Changsha nha số tê nè alu sister city project nè chỉ nó cái biếtตัวnó chỉ nhà hồ lu China Friendship Garden họ mà lu city Saint Paul tao mỗi cái hàng bút đồ bị cho mong cho lu ô bị bộ phèn chọt bị tinh tụ chọt bị bộ phèn nó chỉ cái nu nó nu cái bị lu thang tụ họ ta mong hậu to lu họ chơi đồ mà bị một tí ông bị mongแต่mong hậu toแต่สิluอเมริกาที่bịแต่mong plaza nó chỉ nu nói ya bị lụt thang tu khó cứ bị tu draw tàu bị tu tem tàu lại để bị cho tu khá rồi nè thì cứ tin này chăm mong số là cứ cho nu nói ya to nó cái số là tu một chú ý gì hết ta bị tu tem tàu draw tàu lại ta chỉ số là này cho nè cho gì này cho mong số lượng này số lượng ham một chú ý gì lý chẳng trộn nữa na cái lu mấy cái hạt ya nu nó ya nu cái Hmong Plaza open house trộn lu community engagement nữa nè cái trò chơi đồ số lượng to từ bù yang từ dòng là to khá trộn bị cho mong khôn gì để bị lu xiong cái opening cái bị nó để cái bị ô cái lu họ ta chỉ biết tàu nhà tàu cha tàu xí lợ chỉ bây giờ ở cái lúa đá nó chỉ
ลูก project โน่นจียอมัวลูกกองหัวMinnesota China Friendship Garden Society จีลูกน้อยลูกลุนทันเนี่ยที่เขาโม City St. Paul Park and Recreation Department ฮันเดอยาลูกลุจูลูกน้อยนั่นนะจีลูกน้อย City คือ St. Paul Park and Recreation ฮะลูกกองหัวMinnesota China Friendship Garden Society ฮะลูกตัวจะชัว advisory อาจจะมอง advisory เป็นตัวจะต้นทัวคาน่าจะคือที่หนึ่งจังชุดเลยเป้าที่ชุดเลยเป้าน่าจะเป็นยก็ชุดเลยใช้แต่เป็นตัวเตาเลยฮะเลยเนี่ยอย่างตัวอยู่มั่วใช้เชลเลยจังยคูเลยจังน่าจะก็ชุดเลยตัวปังเป็นคูนั่นสิก็เขามองพลาซ่าเนาะจีนู่นเนาะแต่เป็นตัวลู่เย่ลู่จอนะที่ที่นี่จะมองเนี่ยหูมินนิโซตาเนาะแล้วยังหูเซนต์พอลมินนิอาโพลิสเนาะชุดเลยตัวใช้ตาชุดเลยปวดแต่เขาไปตัวดรัวเตาเลยจะแต้มเตาเลยจะอวดเตาตัวหุ่นเลยบลูพริ้งเขาเลยนะอย่าโยนเลยหาจังเลยเนาะที่ปีใช้ละดูโคตรสิเนี่ยเจนดูน่าที่อ่างที่ขอให้มุมสโนนะมุมเราที่ไปเข้าใจตัวอ่างแต่สิมันดูโคกันเลยรู้จีรีอยู่ปีรู้เจ้าลีมองนั่นนะที่ไปดูเนี่ยจ่าที่ไปดูยิ่งมั่วละที่ไปจีต้องการช่วยเหลือปังคนจีฮะแต่สิปีตัวเนี่ยดาวละไปตัวเลยก็1,000,000หอเลยที่ไปจะรู้มองโอ้ขนมอันเดียนั่นจีnhà hú của con nó chỉ bây giờ mà mong lu bảo rồi đó họ thì bây mà mong ăn trắng canh thì bây giờ lu chọn lên nó ha nó là chỉ hú lu plan chế là lu flua nè hú nó chỉ bây chọn mong ilu ban đầu lu đồ hú để có cho nên cái chỉ cho nhìn到America ấy nhau lu để chờ bắt đầu做了不只谈nhìn到嘞不ใช้จอดเต้งรูปเป่า不ใช้มองจะปั้นเต้ากันเนี่ยหูสิเจ็บปุ๊บปุ๊บแต่ยังมองเลยละจะขอนอยู่เนี่ยโอเก่งกูตัวเป็นมองอเมริกาหาตัวมองกันดูเนาะตันทอจีบเป็นตัวมองอเมริกาซะเป็นตัวมองกันดูตันทอตัวเขาแต่เป็นยาลุติเฉิดดูละเป็นจอเป็นตัวจางตัวลุติเฉิดแต่เป็นตัวรถสีคูลุติเฉิดแต่เป็นยคูเป็นมองเป็นซับปูกับเป็นมองติงตูป้องฮะเราจะขอน้อยขอรู้หอบผ้าคือไปโอตัวหูเนอะจะไปจะมองเงารู้สิริเสียงพอรุ่นจงเสียงพอเราจะจ้องเห็นจะฮะไปยิงยาจะมองคือรู้ไปชัวรู้เราจะไปจุเลยคือยาไปยิงยาพออีเฟิงฮันเดรู้จะไปเสียงชัวไปอุลุฮะเราจะไปสังกัดตัวหูรู้สิริสามโมก็อ่านเราตัวเปียhồi giờ nhưng mà nó tàu hay này cái nhá là bờ Thái là một cái lũ hay này nó bông gang chỉ tàu được họ lu project lu khả năng nè cái yếu chính đề nè yếu chính đề chủ yếu ta cho nhà cha giàu bị ôm bảo đi chẳng thì bị ôm cái ta cho họ rồi lu sống ấp phản nên có bên nó chỉ bị nhau hút lại nhau hút lú họ mà tu chỉ tàng đó ta mong lú bảo ha mong chặt canh ha mong chặt ban đào sư đó là bị yon chúa ít lại cái kiến cứu mong thon nè bush số tổ cho lú đó tích chờ nhà lang tích chờ là chúa tích chờ Thái tổ chúa tích chờ America tích chờ Hoa Kỳ Australia càng tu khứ nó tàn thọ nè thì bị chúa nói cho lâu thẳng chúa ta bị lù họ từ lù suốt lù ta sử bị lù lên chàng chỉ mới từ bao ha rồi nó hạ sư chỉ mỗi ít họ kiến cử rồi giờ bố phèn nhau họ từ cho lù trò bị cho nên cậu ha sai bị họ thì cho tu cho kỹ toàn đi nó yếu chỉ bao họ ta bị lù từ lù lại nó chỉ do lên đời biết sao mỗi biết họ kiến cử
cái thon là cái chỉ để cho chờ thông can đủ nó lù lên chẳng mong lên chẳng lù tụ tạng xin nó này bị nhỏ lên chẳng còn đời giờ họ bị muốn ruột lại họ bị hùa Hmong migration war nữa chỉ là họ lúa bị ruột cả lúa thì bị yo tem cho cái drawing cho hay là lúa họ từ chính từ lúa họ từ lúa họ từ thì tại một họ từ ô cả chung cho bên nhau cho mình cả tên nó có cơ khi nó cũng có tế được có tế to trong ta nó cũng có chùa đa chùa cũng tấu có đầu để trong tiền đồng nhất là lúc phao đầu của ông ta chưa được chính cái xe đó này có tế đi ra rồi thì chỉ sẽ được cái có khi là có xã thì lúc trong đó tới đi ra rồi hậu cả hậu công cái khó cái hạt châu cái大陆还跳完的个说了古波的么都波么样波领导但是只要看到时候你一么能到看哈这个中梦说了什么想都看到为啥的看到要一看个有么晒都行对了你估么前忙但是嘛比么晒还大或者刚都去那一种了哈诶ที่ขาก็ยังเลยที่เชียวยังล่างที่เชียวละจัวละที่ขาตุจีมัวจัวเลยละตุจีลูสโนเลยละลูเล่าเลยละจะเลยลูเลยนะที่แรกที่เราหัวจัวหลงไอ้ชายจงหาสุดๆสักสามตัวขาแต่อย่าดูอดเป็นนะจีจานะก็ป้องจะลูกูหายนอก็กูขาโนอยากขาก็ทางตัวขาหัวจัวเล่นแต่แต่สิกูตัดต้ก็ขาแต่กูมองเขาเนาะหาตัวเขาก็ตีตัวเล็กก็ลูกันนูแต่เสียเขาก็ตู้ก็สารนูกูแต่กูต่อเต้าละก็ลูปลาเต้นนะโมอิจฉาไปจะมองนะที่สุดเลยสาหัตาก็อย่ามองจีหูเซ็งเลยอย่าจะมองอยู่ก็อยู่ใช้ตัวกูใช้ตัวก็สุดเลยหาลูบ่บ่นอนเนาะไอ้ชุดเลี้ยเลยโนตัชมาตัวกูตุเข่งหาตัวเป็นรูปโปรเจกต์ก็หาโนจะเป็นสร้างเลยโนนะเท่าที่หนึ่งว่าไม่ตัวแต่ชุดเลี้ยมัว注意到แต่เนี่ยสร้าง10年路注意อะไรเนี่ยสร้างจะเท่าก็ชุดเลี้ยสร้างจะ注意是走多那จะ个ชุดเลี้ยมัว路是讲มัว路是下但是看到要有完美时，就我做梦说那个通不了干都去了呢，也说那个到时候都么年本事呢，为的说的政界里的个啥的个好要的，说的怎么路是讲是下，但是嘛好少的路西里生跑了呢，也不应包下的。เป็นมัวกูยังมัวหากับตีๆนะเป็นมัวมงแล้วมงแหลงการดูหน่วยยิงมัวมงแล้วมงแหลงปัวดูจีเตเจ้าลูละเจ็บลุ่นจงเซงพอเนาะฮะจะคือลูกโปรเจกต์เนาะสุดเลยจะหนาจีมงซะจะอเมริกาโลฮะแต่ให้หนึ่งตัวละปริญญาอีให้หนึ่งnhà mô nhà kiến cử nhà mô nhà trang nhà chế nhà mô nhà lù nhà mô nhà papini na culture thì giờ là lù vang phong yu nó giờ ít họ chờ khâu cho culture khâu số rồi cho lù khâu số rồi cho tiếng tụ cha đó lù cái mong lệnh cái biết sau này lù bao nhiêu hết ta MOOB họ giờ lù mong lệnh nữa hoặc lù mong lớn mà HMOOB á thì dùng để số tiền tu nã luôn là bị một bao lu bao nhiêu alo sau de một lại alo sau de một lại thì lu xí đi sinh phò lu trồng sinh phò cho nụ chữ nó số tiền gì ta sau là thay à thì số tiền yêu ha lại thì lu cái MOOB thì yên nhau trong de lu bao nhiêu yêu mong ở kiến cử mong ít sai chỉ lấy đó thì thay đó lu cho nụ chữ chỉ bị mong sự但是lu cho nụ chữ lu yên taก็หาอย่าเลยละอย่าดูชัวอย่าดูช่องได้ชัว
tụ mong chủ sâu được mong tụ khai chủ sâu được khai để chọn tới để cho bao nhiêu họ bổ lên sâu lại họ nữa. เขาสุดท้ายนั่นแหละของมุกปลาซาของที่มีต่อก็ขัดเชือกก็เลยก็สาเดียนพร้อมเป็นแต่คนเล่นอยู่ในเป็นยูโชว์รอติงที่รอที่มันเสนอยูชีข้อรอพวกเรื่องพวกนั้นก็ต้องเกิดเชื่อการเชื่อมันก็เกิดตัวเขาก็ยังคือเชื่อเกย์ตัวเดอะซีรีส์เซนพอเกย์มุกลูโจนาแต่ก็เขาหลุดตัวเราก็ยังสปอนบริจาคของเราพวกนั้นเขาโน้ตแต่ฉันรู้จิตเอาแต่จิตแต่ฉันมาลูกproject เลยเขาเชื่อคือลูกว่างพงอยู่นั่นนะยิ่งแต่จิตเลยให้ตา有主烧，要还得上的美加那的，苏上的美加，的上的忙的到烧家，还能要考个都在自己那路了，他家个家被烧，不能烧单呀的就把这下一步出一路嘞，不能要了那的，当地那要得被烧好了，别烧了哈。cái nút nó chỉ có cho này cho chỉ suốt là to nút nó chỉ suốt lượng càng là hút chán nó chỉ nút nó chỉ giờ luôn trong Saint Paul luôn department cái Port and Recreation họ yếu tố ấy có presentation khá chú suốt là nút nó chỉ cho khá chú khó ta mong họ tăng cao sự có些suốt là một chú ý lấy chẳng gì thì lộ chú chạy lộ chú có số liệu tôi bán khu na lúc gì lúc giờ tôi khuอยู่một chú ý lấy chẳng là có tôi bán hết ta ô cũng nhà mua trang cái chơi lên là cũng nhà mua nó là cũng nhà gì dạng nó trộn nó nè thì giờ nó bị ổ khăn tận cầu sự ý trong điều gì cái tên là cho nó tôi sai để video nó là cho chỉ lên nó là chính xác tôi để khó nó chính cho số sinh đầu nhất là lúc xong nó một cho nó thầu lúc trâu lên đâu mà đã chỉ biết mà tôi muốn cho tới bù rồi bây giờ này chỉ nên nó tôi vào tới chế còn nên bỏ thế còn nên bao cho nên tôi sai để video nó